Vâng, kính chào cô bác anh chị và các bạn. À, Xuất phát từ những cái trăn trở rất là nhiều về cái vấn đề cái sức khỏe cộng đồng. Vì hiện nay là theo nghiên cứu thì tôi nhìn thấy rằng là do cái quan niệm sức khỏe về đại đa số chúng ta là chưa đúng, cho nên dẫn đến là từ thói quen sinh hoạt cho đến những cái cách phòng bệnh nó cũng chưa hợp lý. Ngay cả đi bộ cũng chưa đúng. Tôi nhìn thấy là cái đi bộ thì tại sao ông Hồ Chí Minh, bác Hồ Chí Minh kính yêu của chúng ta lại yêu cầu giải sỏi ở vườn để đi bộ, bởi vì cụ muốn đi bộ để cho nó ấn huyệt vào 26 huyệt nhân bàn chân, trong đó có huyệt dũng tuyển, nó rất là quan trọng, nó như cái tim thứ hai để nó lưu thông máu quay ngược trở về. Thế mà ta đi bộ thì ta lại đi giày, đi lên đường giải thảm, vừa đi vừa nói chuyện, cái đi bộ như thế rất là có hại. Nhưng mà dân ta vẫn cứ nhiệt tình đi như thế đấy. Hay là ăn cơm xong thì lại làm luôn một đĩa hoa quả để tráng miệng. Đấy là toàn những cái hành động chăm sóc sức khỏe rất là sai lầm. Cho nên tôi muốn là thành lập ra những cái trung tâm là chăm sóc sức khỏe, sắc đẹp, không dùng thuốc và nghỉ dưỡng sinh thái. Thế nhưng mà lực bất tòng tâm, cho nên là chưa có điều kiện để làm đến những cái việc như vậy. Mà bây giờ mới thành lập được cái trung tâm là chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp không dùng thuốc. Thế thì xuất phát từ cái quan điểm của cụ tổ ngành y này, là cụ tổ ngành y là tất cả các trường y đều đều là có tượng của cụ, có cái câu khẩu hiệu của cụ là dùng thuốc uống để trị bệnh là hạ sách, còn thượng sách là không dùng thuốc uống mà trị được bệnh, giữ gìn được sức khỏe. Đấy, bởi vì sao ạ? Bởi vì trong cơ thể con người chúng ta nó là một cái bộ máy sinh học rất hiện đại, nó có đủ hết chức năng rồi. Các chức năng đấy lại được hoạt động tốt hay không phụ thuộc vào hệ thống kinh lạc. Kinh lạc không thông sinh bách bệnh, mà kinh lạc thông suốt thì bách bệnh tan. Như vậy để con người ta khỏe một cách bền vững mà không có phản ứng phụ thì cách tốt nhất là thông kinh lạc. Thế nhưng mà liệu các cách thông kinh lạc lâu nay đã đi đến nơi đến chốn chưa, thì cái đó ta sẽ bàn sau về các cái phần sau. Đấy. Thì tôi muốn nói lên cái quan điểm của mình về sơ bộ về sức khỏe cái đã. Thế nhưng có một điều là hiện nay á, thì bà con ta thì cứ nghĩ rằng là sức khỏe là cái việc đó của bác sĩ, không phải việc của mình. Nhưng mà có rất nhiều nhà khoa học đã chứng minh là sức khỏe, người bác sĩ giỏi nhất phải là người bác sĩ trong chính mỗi con người chúng ta, chứ đừng trông chờ như bệnh viện. Nếu ta cứ trông chờ như bệnh viện thì gần như là ta đã đến giai đoạn 4 của bệnh rồi. Đấy. Bởi vì bệnh con người chúng ta thì các vị nên biết như này, là nó qua rất nhiều giai đoạn chứ không phải không đâu. Đây tôi sẽ cho các vị xem về cái mô tả về cái ví dụ thế này. Ảnh con người ta cũng ví dụ như này. Nó cũng giống như là một cái cây cổ thụ này thôi. Cây cổ thụ này bắt đầu hình thành từ một cái hạt mầm. Hạt mầm đây. Hạt mầm này sẽ được nảy mầm, sau lớn dần thành những cây con và dần dần lên đến cây lớn và dần dần đến cây cổ thụ này. Như vậy trong các giai đoạn này, nếu ta tiêu diệt cái cây cổ thụ này đi thì nó có rất là nhiều cách. Hiện nay ta đang dùng cái cách là dân ta đang dùng cái cách là chờ lúc thành cây cổ thụ này ta mới chặt, thuê máy cưa, thuê ô tô, thuê hàng chục người về để chặt. Chứ ta lại không chịu chặt ở những cái đoạn nó vừa mọc mầm này. Nhưng vậy nếu như bệnh của chúng ta mà ta xử lý từ cái lúc đang mọc mầm này thì quá là rẻ, quá là nhàn. Bấm cái mầm này đi thì sẽ không bao giờ có cây cổ thụ này lớn dần lên như thế này nữa. Đấy. Nhưng cái quan điểm của ta là đã nghèo rồi thì lại cứ nghèo thêm, là chờ đến lúc nó tốn kém này ta mới bắt đầu xử lý này. Nên tôi mong muốn là ta ý thức được cái việc này để toàn dân chúng ta làm sao mà xử lý được cái lúc mà bệnh đang còn mầm mống bệnh này. Đấy, quan điểm nó như vậy. Bởi vì ai cũng nói là sức khỏe là quan trọng nhất, thế nhưng mà ta có chú ý đến sức khỏe đâu. Ta cứ ví dụ như bây giờ sức khỏe của ta là con số 1 đây, số 1 đây. Đây là con số 1 là sức khỏe này. Thì xong rồi số 2 là con số, xong rồi đến các con số 0 sau là gia đình này, biệt thự này, đúng không ạ? Thế rồi là siêu xe này, tiền bạc này. Nhưng mà nếu một ngày nào đó cái sức khỏe của ta nó không còn nữa, nó như này,
ung thư như này, thì gia đình này, biệt thự siêu xe tiền bạc này không còn là của ta nữa, không còn là của ta nữa. Như vậy sức khỏe luôn luôn là con số 1, nhưng gần như ta không dành thời gian cho số 1 này. Bớt một chút thời gian để chăm sóc sức khỏe là tiếc lắm. Nhưng mà sau này nằm viện hàng chục năm thì không hề tiếc. Đó là cái quan điểm rất là sai lệch. Đấy. Vì vậy cho nên tôi muốn là củng cố, nói lên rất nhiều đối với bà con chúng ta về cái quan niệm về sức khỏe làm sao cho đúng. Làm sao cho nó đúng để đỡ tiền mất tật mang. Thế thì tôi nghĩ là mọi thứ như trong tạo hóa nó sinh ra nó đều có 5 vấn đề. Nó đều có 5 vấn đề. Bàn tay có 5 ngón, ngũ quả, thế hợp, thế rồi là ngũ hành. Đấy. Thế thì ở trong cái phương pháp chăm sóc sức khỏe ta cũng nên áp dụng 5 phương pháp. Thế thì không biết mọi người nghĩ, cứ lâu nay có rất nhiều người cứ trông chờ vào cái việc là ốm đau đã có bác sĩ rồi. Nhưng mà tôi thì tôi nghĩ rằng tất cả các cái bác sĩ hay giáo sư tiến sĩ hay là y tá y sĩ, thầy thuốc lương y trên đời này chỉ có thể chữa cho các vị không quá được 25%, chứ không có nhiều đâu. Cùng lắm là họ hướng dẫn cho các vị thêm một chút về chữa tâm bệnh. Người nào mà tốt lắm thì làm được thêm cái việc đấy. Còn cái việc các vị phải lo ngăn chặn độc tố vào cơ thể con người chúng ta, cho mỗi con người các vị, từ cái việc hút thuốc lá, thuốc lào, cho đến cái việc uống rượu, cho đến việc xăm môi, nhuộm tóc, cho đến cái việc để cái điện thoại nào, chỗ nào cho nó đúng. Đấy, thì trong cái trung tâm của chúng tôi sẽ hướng dẫn được tất cả những cái việc này. Tất cả những việc này là hướng dẫn được hết cho các vị. Đấy, cái ngăn chặn như nào để cho nó không, độc tố nó không vào cơ thể các vị, thì cái này giải quyết được 20% nếu các vị làm tốt được. Hơn nữa là hướng dẫn cho các vị tập cái bài tập dưỡng sinh này. Cái bài tập dưỡng sinh này nếu các vị tập tốt ra, điều khí, tập tốt các cái động tác chữa bệnh day ấn các huyệt chúng tôi hướng dẫn đó, thì giải quyết được 15% sức khỏe. Sau đó hướng dẫn cho các vị như trong cái kênh YouTube mà sức khỏe sắc đẹp không dùng thuốc của tôi ấy, thì nó cũng rất rõ ràng, tôi mô tả là cái ăn uống theo ngũ hành âm dương. Các vị chỉ cần xem qua là các vị biết được là một cây rau nằm trên cùng một luống, cây nào âm cây nào dương. Lấy một bát cơm ở trong nồi, lấy ở đâu là âm, lấy đâu là dương, uống một ngụm nước như nào là âm, như nào là dương thì các vị sẽ biết được. Thì các vị phù hợp với cơ thể của mình. Cái này mà làm tốt được giải quyết được 15% sức khỏe. Và các cụ ta có cái câu nữa là tư tưởng không thông đeo bình tông không nổi. Như vậy cái tư tưởng nó giải quyết vấn đề tâm bệnh. Thì nếu các trong cái chương trình chúng tôi cũng có cái hướng dẫn được là cách chữa tâm bệnh, điều chỉnh cảm xúc để giải quyết được 25% sức khỏe. Còn lại 25% này ta sẽ trông chờ vào các thầy. Đấy. Thế thì 75% này là các vị sẽ biết để mà tự mình xử lý lấy. Và các vị mà đã biết làm được 75% này rồi thì gần như các vị không phải nhờ đến thầy nào nữa. Các vị tự chữa cho mình cho bệnh được. Như vậy nó cũng nêu lên được là cái thuộc tính độc lập. Con người ta càng duy trì đầy đủ các thuộc tính tự nhiên cơ bản của con người thì con người đã càng tiến bộ, càng độc lập được thì càng tốt, chứ không nên trông chờ vào nhiều người khác. Đấy, là như vậy. Thế thì lần lượt sẽ trong các vị đến trung tâm của tôi thì việc đầu tiên là các vị sẽ được coi như thế là dùng máy lượng tử cộng hưởng từ để kiểm tra tổng thể sức khỏe. Cái máy này thì thực ra là có nhiều người có, chứ không phải không đâu. Thế nhưng mà để mà kiểm tra mà phân tích làm sao để mà theo cái cơ địa của từng người một, để mà phân tích ra tất cả cái chỉ số tim phổi thận tỳ vị dạ dày gan mật u bướu ở trong người, rồi nhiễm cái loại độc tố gì, rồi da rẻ ra làm sao, chức năng tình dục này, chức nó như thế nào, tất cả mọi thứ ở đây thì là tùy theo cái năng lực trình độ phân tích của mỗi người để mà hướng dẫn cho các vị cái cách về nhà tự mình phòng lấy bệnh trước cái đã. Đấy. Thế thì ví dụ như cái trường hợp này là cái độ co giãn của máu nó kém như này, thì đây là nếu mà căn cứ theo cái ngũ hành âm dương á, thì cái bệnh này tôi lại nghĩ rằng là không phải là cái bệnh này thường thì người ta sẽ ảnh hưởng đến cái vấn đề là huyết áp, tim mạch và huyết áp. Nhưng mà xưa nay là ta sẽ dùng cái phương án là chữa tim mạch huyết áp. Nhưng mà quan điểm của tôi thì tôi thấy rằng là nếu mà chữa tim mạch huyết áp là chữa ngọn, không phải chữa gốc. Mà chữa bệnh thì phải chữa tận gốc.
Thì quan điểm của tôi thì lại ở đây ấy là tim mạch huyết áp nó thuộc hành hóa. Muốn chữa hành hóa tốt thì phải chữa từ hành mộc, mộc sinh hóa. Như vậy phải chữa từ gan, bởi vì gan là cái nhà máy sản xuất ra khoáng chất, hóa chất, protein, các loại hormone để mà gì? Bổ sung vào máu. Như vậy là ở đây cái độ co giãn của máu kém là do cái chức năng sản xuất hormone của gan này kém. Như vậy gốc của bệnh là gan, nếu ta chữa tim mạch là chữa ngọn. Thì quan điểm là như vậy. Quan điểm là như vậy. Nhưng mà quan điểm ở đây là chữa gan thì ta uống bất kỳ một cái gì vào cơ thể thì gan đều vất vả thêm. Gan đang yếu ta lại uống vào là gan vất vả thêm. Đây là xác định là chữa bệnh là không uống cái gì cả. Vậy thì tại sao lại không uống mà khỏi được bệnh? Cái này nó có sở cứ. Ngay ông tổ ngành y còn nói là dùng thuốc uống để trị bệnh là hạ sách, còn không dùng thuốc uống mà trị được bệnh mới là thượng sách cơ mà. Nó như vậy. Đấy, phải nói là như thế. Thế thì thuốc Tây, thuốc Nam, thuốc Bắc đều có vấn đề, thực phẩm chức năng đều có vấn đề. Nếu có cái phương án chữa bệnh tốt hơn. Nhưng mà cái phương án này thì phải nói là thật là rất là vất vả, rất là phải kiên trì, thấu hiểu thì mới chữa được, chứ không phải là ai cũng chữa được cái phương án này đâu. Ai cũng có đủ thời gian kiên trì đấy mà theo thầy chữa cái này đâu. Thực ra đấy. Đấy. Cho nên là dạ dày này, đây, từng cái hệ số một. Ví dụ hệ số nhu động của dạ dày này nó kém, tức là cái dạ dày này nó đã cứng rồi, cứng cái nhu động dạ dày rồi. Thế cái dạ dày nó cứng cái nhu động là cái gì? Thì sẽ phân tích rất cụ thể cho người ta. Cái cách là uống nước vào cái lúc nào. Như trường hợp này là uống nước vào lúc nào là cái cốc nước quan trọng nhất. Đấy. Ăn uống thì nên như thế nào? Ví dụ tôi ví dụ như thế, cái trường hợp là cái dạ dày này là thuộc cái diện là nhu động dạ dày nó cứng, có nghĩa là trong cái dạ dày của ta nó có cái dung dịch này, gọi cái dung dịch tiêu hóa này, nó làm mềm mọi vật chất. Này, nó làm mềm mọi vật chất ra. Cái dung dịch chỗ cái tôi đang chỉ cái này, cái chuột này. Nhưng mà tại nó phá hủy được mọi thứ, nhưng tại sao nó không phá hủy cái dạ dày này? Bởi vì giữa cái dạ dày, cái dịch này và cái dạ dày được ngăn một cái lớp trắng trắng này, gọi là cái lớp dịch nhầy bên trên biểu mô. Cái lớp này mà yếu thì cái dịch tiêu hóa này, cái dung dịch axit này xâm nhập ngay ra cái dạ dày là làm hư cái nhu động của ta này. Nhưng cái người này có cái chỉ số là nhu động dạ dày, hệ số nhu động dạ dày kém rồi, có nghĩa là cái dịch này nó đã xâm nhập ra đây rồi, nó làm cho cái nhu động này kém rồi. Như vậy người này cần phải khắc phục ngay cái đường vị kinh để tiết ra cái dịch nhầy, đảm bảo vệ ngăn không cho cái dịch axit này xâm nhập ra cái nhu động dạ dày này, là phải thông cái đường vị kinh ra. Nhưng người này cần phải sáng ngày ra cái lượng dịch đang rất nhiều, chưa ăn cái gì, cần phải uống nước lọc, nước ấm, uống 1 đến 2 cốc để cho nó pha loãng cái dịch này ra. Và cái bữa sáng này cần phải ăn thật nhiều để cho nó chống cái trào ngược dạ dày và để chống cho cái dịch này tiêu hóa này xâm nhập vào cái dạ dày. Ngoài ra là ăn điều độ đúng giờ, khi ăn thì tập trung tư tưởng vào ăn, và trước khi ăn 30 phút thì nên uống cốc nước ấm. Ví dụ thế, trước tiên là tư vấn cho họ cái cách như vậy để họ về họ xử lý lấy đã, chứ không phải là ai cũng cứ chờ người ta đến chữa để thu nhập. Quan điểm là như vậy. Thế thì cái cách như vậy. Thế thì cái phương án là tư vấn phần lớn là để cho về nhà tự khắc phục lấy bệnh tật của mình là chính, hoặc là dạy cho người nhà tự về chữa cho nhau ở tại nhà là cơ bản. Còn ai mà phải đến đây chữa thì đến đây thì nó lại rất có đủ điều kiện, là ngoài cái việc là thông kinh lạc, thì thông kinh lạc ở đây, cái giường thông kinh lạc ở đây nó không phải một cái giường đơn thuần, mà cái giường này là có thảm đá năng lượng. Cái thảm đá này là cái thảm đá nó đây, nó rất là có ta nằm lên cái thảm đá này để điều trị bệnh, nằm theo hướng, mỗi người có một cái hướng của nó. Đấy. Và coi như thế là đây tôi sẽ cho xem mọi người xem cái chức năng của cái thảm đá này. Đây, thảm đá năng lượng này. Rất nhiều công dụng. Điều hòa huyết áp tim mạch này, đào thải độc tố này, tăng cường trao đổi chất này, giúp ngủ ngon, ngủ sâu này, đốt cháy năng lượng mỡ dư thừa này, cải thiện các tóc và da này. Đấy. Tu sửa tái tạo lại tế bào này, làm mềm cơ này,
làm mềm cơ. Nói chung là rất là nhiều chức năng. Ngoài ra là có cái thảm thải độc ở ngoài đây nữa. Thảm thải độc ở ngoài đây. Thì đây nó gọi là vua thải độc. Đấy, vua thải độc đây. Đây. Nằm ở đây thì mồ hôi nó vã ra là độc tố nó cũng được xuất ra. Và cái này thì nó cũng tương tự như cái thảm năng lượng này. Tác dụng nó tương tự nhưng nó cao cấp hơn là cái chỗ là nó còn có cái chức năng là tạo cho mình ra mồ hôi, ủ nhiệt để ra mồ hôi. Thì nó có này, trong kéo khóa lại, người chui vào trong đây, lót khăn chui vào trong đây, xong rồi kéo khóa lại. Đấy. Và tất cả đây là nó không phải bình thường như là nó chỉ có ủ nhiệt không, mà nó còn có cả thảm đá năng lượng và thảm thải độc, nó đều có cái dòng điện, đều có dòng điện siêu dài để nó giải quyết vấn đề bổ sung ion và coi như thế là tăng cường trao đổi chất trong cơ thể, ổn định tim mạch. Ngoài ra thì bệnh nhân ở đây thì còn sẽ uống cái nguồn nước. Hiện nay cái nguồn nước này đang là số 1. Ở đây thì trong cơ thể con người ta tại sao nước nó lại quan trọng như vậy? Thì tôi nói qua một chút là nước thì các vị biết là trong cơ thể con người ta thì nước nó chiếm 60 đến 70%. Thế thì cũng đồng nghĩa với việc là nó chiếm như vậy là 60 đến 70% sức khỏe. Ví dụ như là ở trong não thì có 75% này, phổi có 83% này, gan có 86% này, xương có 31% này, da có 64% này, thận có 83%, máu 83%, cơ bắp 75%. Như vậy các phần trăm này, gần 100% này là nước này. Nếu là nước tốt thì cơ thể mình có phải là được gần 100% này sức khỏe tốt không? Gan được 86% sức khỏe của gan tốt không? Nhưng nếu như mà 86% nước ở trong gan này mà xấu thì có phải là làm mất đi 86% sức khỏe của gan của chúng ta không? Lâu nay ta rất là coi trọng, cũng rất là coi thường cái việc này. Chỉ lo là xâm nhung rồi là tìm những cái gì bổ béo trên đời để uống, nhưng ta không quan tâm đến cái nước. Nhưng mà nước thực ra là cực kỳ quan trọng đối với cơ thể con người. Hấp thu cũng nước này, tiêu hóa cũng nước này, đào thải cũng nước này. Thế rồi là nuôi cơ thể cũng nước này, tất cả mọi thứ, tổng hợp hormone cũng nước này, vận chuyển hormone cũng nước này. Nhưng mà ta không coi trọng cái nước, ta chỉ chú ý đến những cái gì tốt bên ngoài ta đưa vào thôi. Và vô hình dung ta đang làm khổ cơ thể chúng ta. Cái nước này ta rất là quan trọng, ta không để ý. Thế cho nên là ở đây thì bệnh nhân sẽ được sử dụng cái nguồn nước. Cái nguồn nước này, đây là cái nguồn nước số 1. Phải nói là số 1 bởi vì nó không phải là một cái máy lọc nước bình thường như là cái máy RO lọc thành nước tinh khiết. Tinh khiết nghĩa là lọc hết khoáng chất rồi. Nhưng mà đây thì người ta lại là nước kiềm, vẫn có kiềm và khoáng. Nhưng kiềm và khoáng không phải là kiềm khoáng nhân tạo, mà kiềm khoáng tự nhiên. Nhân tạo và tự nhiên nó khác nhau ở chỗ nào? Nó khác nhau ở cái chỗ là nhân tạo thì sau khi lọc tinh khiết rồi thì người ta dùng người ta điện phân ra kiềm với khoáng, người ta bổ sung trở lại nước thì nó mất đi tính tự nhiên, nó tương thích với cơ thể ta kém hơn. Còn đây á, thì cái công nghệ này là công nghệ tự nhiên, kiềm khoáng tự nhiên ở chỗ là khi nước vào thì người ta tách luôn ra lấy kiềm khoáng tự nhiên chứ không lọc đi, tách luôn ra lấy kiềm khoáng tự nhiên, vừa lọc vừa tách cho xong bắt đầu lọc lấy nước tinh khiết, lấy nước sạch, và trong đó là có kiềm khoáng tự nhiên thì nó tương thích với cơ thể của ta tốt hơn. Đấy, nó là như vậy. Cho nên là cái phân tử nước ở đây thì nó rất là nhỏ, nó nhỏ bằng 1/5 mà kích thước của tế bào, cho nên nó chui lọt vào bên trong tế bào. Còn các phân tử nước bình thường của ta nó to thì nó không chui lọt vào trong tế bào. Đấy, và cái máy này thì nó sản xuất được như vậy là không phải là 11 loại nước, gồm có là 5 loại nước kiềm, 5 loại nước sát khuẩn và 5 loại nước trung tính. Thì các vấn đề nám da rồi là nám mặt, đồi mồi rồi mụn nhọt các thứ thì dùng các cái nước ở đây để mà xử lý thì rất là đơn giản, mà không phải dùng mỹ phẩm hóa chất, không phải đưa độc tố vào người, rất tốt là như vậy. Thế thì ngoài cái việc thông kinh lạc mà được nằm lên cái thảm năng lượng có nhiều chức năng như vậy, ngoài ra thì theo như cái trọng lượng của cơ thể chúng ta thì mỗi một con người ta thì theo cái trọng lượng cái chiều của quả đất ấy, thì lực hút của quả đất thì mọi vật tung lên nó đều rơi xuống lực thẳng đứng vì có một cái lực hút của quả đất.
Cho nên con người ta chịu cái lực tác động của lực hút của quả đất, nên con người ta càng sống lâu thì càng lùn đi. Đấy là chưa nói cái chuyện do cái đi lại này, ngồi này, nằm của ta không đúng tư thế thì nó làm xương sống của ta cong vẹo đi, thì sinh ra rất nhiều bệnh. Đấy, bởi vì là ở đây tôi sẽ cho quý vị xem là cái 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 cột sống của ta nó rất là quan trọng, nó vô cùng quan trọng. Nó không những là một cái giá đỡ toàn bộ cơ thể, mà nó còn tác động với đẩy tất cả các cơ quan lục phủ ngũ tạng. Đường kinh đi dọc cơ thể nhưng đường lạc đi ngang, nó liên quan đến tất cả các cơ quan lục phủ ngũ tạng, đều chạy dọc cái xương sống này. Nên xương sống rất quan trọng. Nên ở đây chúng tôi là có cái phương án là treo người lên để kéo trùng cái trọng lượng của cơ thể, tự dần dần kéo giãn đốt sống ra, đốt sống kéo giãn ra, đảm bảo khe hở, thì địa đệm của ta sẽ ổn định, sẽ theo một phương thẳng đứng, không bị lệch lạc, không bị hư địa đệm, và cũng không bị đốt sống nó đè vào làm tổn thương, làm cháy dịch. Đấy, đây là đốt sống lưng, còn đây là đốt sống cổ. Đeo đốt sống cổ lên. Đấy, đeo tự nhiên thế này thì nó lâu, nó chậm, nhưng mà nó lại không có phản ứng phụ. Còn nếu ta dùng máy ta đeo thì không cẩn thận, ta chỉnh quá thì cái là nó kéo giãn ra, có giãn quá mức thì ta lại gây đau, gây tổn thương. Đấy. Thế thì ở những cái trung tâm này gần như là quý vị được hiểu tất cả những cái vấn đề liên quan đến sức khỏe con người, liên quan sức khỏe và sắc đẹp, gần như là 5 cái phương án mà để mà bảo vệ sức khỏe, phòng bệnh cũng như chữa bệnh. 5 phương án thì ở đây các vị được cập nhật hết bằng cách là hướng dẫn ở tại chỗ cũng có, và các vị coi như thế là tự xem video của mình như trong cái kênh này, về nhà tự mở máy ra để mà xem video, để mà hướng dẫn. Đấy, thì cũng có. Ở đây thì tôi khẳng định chắc chắn luôn là không những sức khỏe mà kể cả sắc đẹp cũng không phải dùng thuốc. Khẳng định như thế. Tuy nhiên là cái này thì nói ra cái điều này thì có một số người là hơi sốc, bởi vì người ta bảo rằng là nghìn đời này uống thuốc, ốm đau thì phải dùng thuốc. Thế nhưng mà bây giờ lại bảo chữa bệnh không dùng thuốc, thì tôi cũng đã từng chữa cho một ông tiến sĩ cục trưởng của một cái cục đang đương chức ở Việt Nam này, rồi một cái vị giáo sư hiệu trưởng một trường đại học danh tiếng, chứ không phải bình thường. Những người trí tuệ như vậy mà họ đã chấp nhận chữa cái phương án này rồi thì không phải chuyện đùa. Nhưng mà còn ai ấy, là người nào thì cũng không tiện nêu tên lên trên video này. Ai mà cần thiết lắm thì cần thiết tôi cho số điện thoại, thử hỏi họ xem có đúng hay không. Nó là như vậy. Thì những người trí thức như vậy mà họ đã tìm đến cái phương án như vậy để họ chữa rồi, thì các vị cũng không phải nghĩ ngợi nhiều thì cho lắm. Tuy nhiên cái này là đối với quan niệm thì rất là khó các vị có thể tin được ngay, phải cảm nhận. Thậm chí có những cái bệnh như là bệnh thoái hóa xương thì làm rất là kỹ lưỡng, 12 cái đường lần của cái đường thận kinh, xong rồi thậm chí còn phải làm lại, làm đi phải làm lại nữa. Xong rồi thận nó phục hồi lại, thận nó khỏe rồi, nó khỏe hoàn chỉnh cả lấy nhiều cái chức năng của thận rồi, bắt đầu nó mới tiết ra cái chất đi nuôi xương. Thậm chí chữa năm nay sang năm xương nó mới khỏi thoái hóa ra, chứ không phải nó khỏi ngay được. Trong khi các vị lâu nay là quen cái kiểu chữa bệnh là đang đau uống cái khỏi đau ngay, quen rồi. Còn chữa cái phương pháp này thì chữa bây giờ vài tháng sau, hoặc thậm chí 6-7 tháng sau, năm sau nó mới khỏi, thì gần như các vị chưa quen. Nhưng tôi nói là cái này thì cũng phải tùy thuộc theo phúc của từng người, không phải ai cũng có thể hiểu mà tin được cái phương án này. Thì để mà hiểu rõ về cái phương án này thì tôi muốn là quý vị mà quan tâm đến sức khỏe của chính bản thân mình ấy, thì hãy vào cái kênh YouTube đấy. Các vị gõ nguyên văn cái câu là sức khỏe sắc đẹp không dùng thuốc, thì các vị xem ở trong đấy, các vị hiểu về cái môn này. Rồi sau đó cái chỗ nào mà chưa hiểu thì hỏi tôi chỉ dẫn cho. Tôi thấy có rất nhiều người họ vào đấy họ xem đến 5-6 lần hết cả cái kênh đấy, xong rồi họ tự chữa bệnh cho họ, chứ cũng không nhất thiết là phải nhờ đến thầy. Tự chữa bệnh ở nhà không cần phải dùng thuốc đâu. Đã có rất nhiều người như vậy rồi. Thì mong rằng là cô bác anh chị cũng hiểu được cái tâm ý của tôi, tâm ý tốt của tôi, thì quý vị coi như thế là còn nếu mà quý vị mà có điều kiện để mà ghé thăm được cái trung tâm của tôi thì tôi cũng rất là hoan nghênh. Đấy, hoan nghênh thì tôi sẽ cho các vị xem
cái địa chỉ ở đây, địa chỉ tôi sẽ chụp đây rồi. Đây, cái địa chỉ đây ạ. Đây ạ. Cửa hàng Mai 4, chăm sóc sức khỏe chủ động, tổ 8, phường Quảng Phú, thành phố Thanh Hóa này. Và trân trọng mời quý vị đến đây thì các vị sẽ được kiểm tra sức khỏe miễn phí này, test nước miễn phí này, uống nước kiềm miễn phí này. Thế rồi là các vị được, ai có thời gian thì tôi sẽ tặng lần cảm nhận xem cái môn kinh lạc ở đây thì làm như nào. Đấy, thì, trung tâm đây tôi sẽ kiểm tra sức khỏe, nhưng mà trên cơ sở là đưa sức khỏe của quý vị lên tivi, lên màn hình tivi, chứ không phải là đưa lên màn hình tivi thì cho quý vị xem là thật rõ ràng rành mạch, rồi có cả tất cả mọi thứ như là cái phép kinh doanh, gồm những cái hạng mục gì được phép kinh doanh đây, chứng chỉ, đây có cả chứng chỉ sư phạm dạy nghề, chứ không phải không đâu. Đấy. Thì các vị đến đây các vị sẽ được cảm nhận, sẽ được thử thôi, nghe chưa đủ thử mới tin, phải thử thì mới biết được. Đấy. Thì trân trọng mời cô bác anh chị bớt thời gian đến thăm trung tâm của tôi. Chúc những người yêu sức khỏe, những người có cái quan niệm chính lý về sức khỏe, quan niệm đúng về sức khỏe, sẽ đến tham quan và cảm nhận trung tâm của chúng tôi. Xin chúc quý vị mạnh khỏe và hiểu biết.